Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục với ít tin sâu và trải nghiệm. Hôm nay thì mình có một cái đây, cái bánh này rất là ngon, sẽ ăn thử trải nghiệm cái này Chevron. Ngoài ra có một số các cái gia vị ăn cái này là cơm trộn của Nhật, nhưng mà mình sẽ làm video sau. Đó, rất nhiều cái gia vị sốt xiếc của Nhật này. Còn cái bánh này thì thôi, bánh này thì hôm nào dỗi thì làm nhé. Đó, và chúng ta chủ yếu là liên quan đến cái bánh bông lan gạo này. Đó. Rồi, ở đây thì mình đang có cái bánh bông lan gạo dùng để ăn sáng của nhãn hiệu là Chevron, có mua ở Bixi Hà Đông. Đó, sản phẩm này thì nó rơi vào khoảng là bánh gạo đúng không? Rồi chưa thấy nhỉ? Bánh đây, bánh bông lan của CS với giá là có 20.000 thôi, 20.000. Như vậy gói bánh này thì nó sẽ bằng giá với cái gói này, những cái hộp này thì nó cũng đồng giá luôn là 20.000. Đó, chúng ta thử so xem là một cái bánh này với cái bánh AFC này thì nó có ngon không. Cái AFC thì mình ăn rất là nhiều rồi, nó cũng không có gì. Ăn cái này như kiểu bim bim, nó hơi mặn mặn. Còn cái Chevron thì đầu tiên mình ăn thử luôn, trải nghiệm thử. Giá như vậy sẽ là bao nhiêu? Là 20.300 nhé. Và cái này thì nó cũng đang chương trình thời gian khuyến mại là chúng ta mua 1 tặng 1. Cái này là combo của nó là 2 gói. Tính ra là cũng khá là chát, 5.000 một cái bánh này, 5.000 cái luôn nha. Nếu mà nó không khuyến mại thì chính là 10.000 cái bánh này luôn. Ăn được cái bánh 10.000 cái xem như nào. Rồi thế mình sẽ rạch cái ra nhé. Đấy, bánh 10.000 thì phải dùng con dao hơi khác biệt một chút, mình sẽ dùng con dao này. Cái bộ này, dao này nó có thể là vừa mở cái rượu vang, mở đắp bia và cắt được. Đây, con dao rất là tiện lợi luôn. Rồi, bánh Chevron. Đầu tiên mình sẽ review qua về ngoại quan của nó xem có gì nhá. Của nó thì nói là hết sức đơn giản luôn. Và cái bánh này đến từ nhãn hiệu là của Orion. Bánh gạo nếp chọn lọc. Đó. Cái này dùng để ăn sáng. Bông lan gạo. Có giá bông dính khó nhọc quá. Ăn mềm, ẩm mềm, dai dai từ gạo, no lâu mà nhẹ bụng cũng từ gạo. Orion tự xay gạo làm bánh. Hình ảnh chỉ mang tính chất minh họa. Cái túi nó nhìn nó hết sức đơn giản luôn. Bạn sử dụng in to vật vã đây luôn này, đập vào mắt này. Thành phần đây này, thành phần thì của nó cũng rất nhiều thứ: đường, gạo nếp, trứng, dầu thực vật, lòng đỏ trứng, bột lòng trắng trứng, chất nhũ hóa, chất tạo sốt, rất nhiều, bột nồi bơ. Nói chung ta lấy trứng ấy ạ, hương bơ, hương trứng, muối, hương sữa, hương tạo vị, hương trứng, hương sữa trứng, hương tiêu. Sản phẩm thì không dùng cho người các dị ứng với các thành phần trứng, lúa mì, sữa và cá đậu nành. Dùng ngay sau khi mở gói. Sản phẩm sản xuất tại Orion Vina ở Bình Dương. Một gói này chỉ là 90g, 2 cái thì một cái sẽ là 45g. Và sản xuất ở Việt Nam, hạn sử dụng Indonesia rồi. Hôm nay là tháng 5, như vậy cái hạn sử dụng bánh này khoảng 2 tháng. Đó, thì mình cắt ra bên trong nhé. 2 gói thì như nhau thôi, có thể cùng một lô 3 tấm 7. Làm một gói thì chúng ta sẽ ra được 2 gói như vậy. Tính sơ ra nếu không khuyến mại thì 10.000 cái này. Bánh thì đắt dã man này, 20.000 rồi. Ăn thì chắc không biết hết. Rồi, mình rạch hơi bạo lực tí nha. Bên trong chúng ta sẽ có 2 cái bánh này. Đèn ơi, 2 cái. Không có, trong không có túi hút ẩm gì nhá, chỉ có bánh này thôi. Chevron bánh bông lan ăn sáng hương vị gạo trứng muối đây. Có hạn sử dụng đây, trên bánh thì lại có một hạn sử dụng nữa. Đó, nên họ làm rất chi tiết nhá. Ngoài có một cái, trong một cái. Có về nói về cái logo thì bánh cực kỳ đơn giản luôn. Cái vỏ bánh hoàn toàn màu trắng và chỉ có khắc chữ bông lan gạo, không có họa tiết gì cả. Đó, trong cũng không có hút ẩm gì. Giờ mình sẽ rạch ra luôn. Ăn thử 2 cái thôi, cái này cho bà béo ăn. Đấy. Wow,
bánh cầu kỳ vãi. Orion Chessbon. Wow, cái này thì bên trong nó làm một cái này không biết ăn không nhỉ, mình không biết là ăn một cái vỏ này không hay là giấy, chả biết. Chả ghi hướng dẫn cách ăn, có ăn được cả cái giấy này không hay là không ăn được, dùng ngay khi mở gói. Tôi chả biết, tôi cứ ăn thử xem nào. Đây cái bánh đây, bây giờ ăn bỏ này ra hay là ăn cả cái kia tôi cũng không biết được không ạ. Cái này không ăn được đấy. Không ăn được đâu, cái vỏ này phải bóc ra. Mình vừa gặm thử rồi. Đây, không nhai nhá, rồi dài như đỉa. Dưới đây chúng ta có cái đế nữa này. Đây, đây cái bánh đây, mình sẽ bóc từ bên trong xem nó có gì nhá. Đây, bên trong nó cũng có cái gì đâu, có mỗi như cái bánh gato, và trong này chúng ta có cái nhân trứng, cái nhân gì đấy. Nó không như hình ảnh ấy đâu, hình ảnh nhìn rất là đẹp nhưng mà thực tế ăn đi làm gì cơ. Trên này mình thấy nó còn có cái đầu trứng nhưng không có nhá. Thử xem cái vị nha, mỗi thử các bạn. Ăn chẳng khác gì bánh gato à? Nó bùi bùi, chính xác là còn hơi cháy cháy. Đây cục nhân của nó đây, cái này như ở trứng muối đó. Cái này ăn chính xác là chả có vị, nó hơi mặn mặn. Mình thấy cái nhân đấy ăn thì không khác là nhân vỏ là nhau luôn, ăn nhân vỏ không khác gì mấy. Không ngon lắm, nó hơi mặn. Bánh ngọt mà ăn mặn mặn, cảm giác có vị hơi cháy cháy. Mà tính ra 10.000 cái này thì hơi đắt, 10.000 cái này hơi đắt. Nhưng mà khuyến mại thì là tính ra là 5.000 một cái thì lại được. Nó cứ nghĩ là nó hơi đắt. Tầm 10.000 các bạn mua hộp súp kem ăn bét ở nhà rồi. Được. Thật sự mình ăn cái đầu mà bình thường. Thử cái thứ hai thế nào. Nhìn thì có vẻ ngon đấy nhưng mà rất tiếc là mình tưởng cái vỏ này ăn được nhưng không ăn được. Cái này chính ra như mình nghĩ thì cái này, cái vỏ này chỉ dập mẹ lên trên cái này thì lúc mà người ta ăn, người ta chỉ cần bóc này ra người ta ăn thẳng luôn. Bây giờ bóc cái này đi nó lại còn hao cả bánh nữa. Đây nhá, bóc cái này đi, cái vỏ này không ăn được. Mình đã thử ăn đây nhưng đây là cái vỏ giấy nhá, không ăn được. Công nhận họ làm cũng cầu kỳ đấy nhỉ. Bánh này bọc với đai ngoài này, xong lại cái lót đế này. Ô, cái này thì nó không cháy như cái kia anh em. Đấy, lúc đấy mình ăn nó hơi cháy cháy, ăn chắc chắn nó không bị khét khét. Cái này thì nó trắng hơn nhá. Cái này thì mình không bẻ ra nữa, mình ăn cắt, mình cắn ngập răng thôi. Cái này nó đỡ mặn hơn cái kia. Không hiểu sao cho cùng một dây chuyền rồi. Cái mình ăn thấy nó hơi mặn mặn mà nó hơi cháy. Cái này thì vừa này. À, có mặn. Nó mặn khi mà chúng ta ăn cái nhân trứng này này. Cái nhân này chắc nhân trứng muối, ăn nó hơi đậm đậm một chút. Thực sự thì không ngon lắm. Mình kỳ vọng cái bánh này nó phải rất đặc biệt, mùi rất là thơm nữa, nhưng
ăn như bánh gato bình thường. Chắc khác là cái nhân này chúng ta có cái nhân trứng này. Nhưng mà cái nhân trứng này thì thực sự nó không nổi bật hơn so với cái vỏ bánh, thì ăn nó cứ đều so với cái vỏ bánh này luôn. Thực sự nếu mà mình cảm nhận được ăn nó mặn. Cái này họ làm nhân này, cái nhân của nó bé quá, phải làm chân này thì to đùng, cái nhân thực tế mình ăn cái nhân của nó bé một tí đoạn này. Nó bánh này thì không phải là nhập khẩu gì, hàng ở Bình Dương sản xuất, cũng là một trong những bánh mới ra của Oreo, cũng là đầu tiên mình thử. Rồi, đây anh em tổng kết lại sau khi ăn xong cái bánh Sprite Spawn này, một đống rác, bánh rất nhiều rác, vỏ này, cái bánh thì ít mà cái vỏ vỏ luôn, giá thì đắt, ăn thì mặn, không có lắm. Trong đánh giá cá nhân của mình thì cái bánh này ăn thì thực chất là kinh tế nó không được như mình, là người ăn phải ăn nhiều, ăn no, buổi sáng phải ăn no. Bánh này ăn hai cái thì sự gọi là lướt qua hàm bánh rồi, ăn nó cũng chẳng ngon lắm. Về cái mùi vị của nó thì ăn khá là đậm, hơi mặn. Cảm giác mình cái bánh thì có cái mặn, có cái nó cháy hơn, có cái nó không cháy. Và ăn thì thực sự mình không thích cái bánh này lắm, giá nó đắt mà ăn cũng không có gì đặc sắc. Rồi, hôm nay mình chỉ review sơ qua chút anh em về cái bánh Sprite Spawn đến từ Oreo này, với giá là 20k. Đang khuyến mại thì là mua 1 được 1, như vậy chúng ta 5.000 cái này. Ăn thì nói chung anh em mà đã từng ăn rồi hoặc là chưa ăn thì có thể mua về ăn được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Mình sẽ review những thứ hay ho hấp dẫn hơn. Ok, xin chào các bạn.